so many pieces all back together now. What's your vision? Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn chiếc máy bay 4 cánh Flycam. Chiếc này có camera là Full HD nhé. Chiếc này Full HD. Bây giờ mình sẽ mở hộp ra xem bên trong là có những gì. Bên trong của nó gồm một tờ giấy hướng dẫn sử dụng tiếng Anh và tiếng Trung, và tiếng Anh cả tiếng Trung. Một tờ giấy hướng dẫn sử dụng Flycam. Đây các bạn chụp ảnh cái này về nó tải ứng dụng về. Đây chiếc máy bay này. Đây là 4 chiếc cánh dự phòng. Đây chiếc camera kẹp điện thoại, càng bảo vệ, 2 chân, USB sạc pin này. Đây là kiểu bây giờ mình sẽ lắp camera vào đây. Một đầu các bạn cắm vào rắc đây. Đầu còn lại chúng ta sẽ cắm bên đây. Có khóa để rút ra. Rắc này là rắc cam, còn rắc này là rắc motor nhé, motor để điều chỉnh cái này. Rồi chúng ta lắp chân vào. Các bạn có thể lắp cam bảo vệ vào bên đây. Đây là tay điều khiển. Tay điều khiển thì các phím điều chỉnh nó thì có phím lên tự động, xuống, dừng lại, bay về vị trí cũ, chế độ không đỏ. Đây là các hướng. Mình sẽ đi. Bây giờ mình khởi động lên. Trước khi kết nối wifi thì chúng ta cần phải tải một ứng dụng về.
Đây là mình sẽ có chiếc điện thoại Android này, mình sẽ tải lên Android này, Google Play này, iPhone này. Nếu muốn tải được về thì chúng ta phải có cái quét mã vạch. Đấy, mình sẽ quét mã vạch. Đây, đây chính là ứng dụng chúng ta cần tải. Khi chúng ta tải về chúng ta sẽ bật máy bay đi. Mình cắm tắt pin này, cho nó bật công tắc, này. Đấy, camera file sử dụng điện thoại, kết nối với wifi máy bay. Các bạn sẽ nhìn thì bên chiếc wifi máy bay nó nằm ở vị trí nào. Các bạn chờ một chút. Đây, SHLC wifi kết nối. Cái wifi không mật khẩu nhé. Đây, đã kết nối thành công. Sau khi kết nối thành công thì các bạn vào ứng dụng đó, vào ứng dụng chúng ta vừa tải về, ấn vào play này. Đó, rồi nó sẽ hiện hình ảnh lên. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng những điều khiển. Xong, bây giờ nó nhận. Bây giờ mình sẽ điều khiển wifi, cam wifi này. Đấy, wifi có thể xoay được. Chúng ta sử dụng điều khiển này để xoay. Đây chính là sử dụng trực tiếp từ wifi. Muốn may, nếu mà muốn may thì các bạn bấm vào phía bên trên này, đừng giữ này, phòng gây hẹp này không bay được. Đây, chúng ta bấm vào phía trên này. Đấy, bấm vào stop nó sẽ dừng lại. Đó. Bấm vào phím đằng trên nhé. Bây giờ nếu mà các bạn muốn điều khiển bằng điện thoại này, chúng ta bật lên này, bấm vào đây này, nó sẽ tự động nó lên. Đây, có chữ H này. Đấy. Nếu chúng ta muốn điều khiển điện thoại thì chúng ta sẽ tắt như này đi. Đó. Đó. Đây là điều chúng ta điều khiển bằng điện thoại. Chờ một chút. Đấy. Nếu muốn điều khiển bằng điện thoại thì chúng ta bắt buộc phải tắt điều khiển đi nhá. Sau đó chúng ta bấm cũng giống như cái ở đây thôi, chúng ta bấm vào nút lên trên này.
xuống này, xuống này, xuống này, xuống này, xuống này. Đó, nó sẽ xuống. Stop và sẽ dừng lại luôn. Đây là phía bên này thì nó gồm có là chụp ảnh, quay phim, lưu này, chụp ảnh danh sách này, quay phim danh sách này, bay này, tốc độ này, bay lên luôn này. Còn đây là chúng ta sẽ nhìn toàn bộ màn hình này. Đấy, bấm vào đây này. Thêm này, bay nhanh này, nhào lộn này, bay 3D này, bay máy bay này. Đó, rất là nhiều tính năng. Bạn nào cũng muốn mua có thể liên hệ với mình nhé. Ok, chào các bạn.